Anh em có biết sự thật đằng sau keycap ESC Rinnegan này là gì không? Rinnegan, luân hồi nhãn, là nhãn thuật cao cấp nhất trong thế giới ninja, đại diện cho sức mạnh của lục đạo tiên nhân, cho phép người dùng điều khiển và sử dụng lục đạo. Keycap ESC Rinnegan này được sản xuất ra dựa trên ý nghĩa đó, nó cũng mang một sức mạnh cực kỳ là khủng khiếp nha. Sức mạnh đó chính là sự kết thúc cũng như là để bắt đầu những điều mới. Anh em đam mê giống mình không? Đây này, nó rất là đẹp nha. Mình đã trang bị cho em bàn phím của mình đủ 2 mắt luôn. Đây này, 2 mắt, một đỏ, một xanh, nho nhỏ thôi mà làm bàn phím hay góc PC của mình nhìn ngầu hơn, đỡ nhàm chán hơn hẳn luôn. Và quan trọng là mình có xin được nhiều phiếu giảm giá và chương trình siêu cuối năm, 2 mắt chưa đến 100 cành đầu. Anh em tham khảo tại giỏ hàng màu vàng, ngon luôn đấy.